Chào các bác. Tại sao chiếc máy hàn laser nhà Datiso là sản phẩm bán chạy nhất hiện nay? Vì em nó không chỉ là một chiếc máy hàn thông thường mà còn là một công cụ đa năng siêu đỉnh giúp nâng tầm chất lượng sản phẩm và hiệu suất công việc của bạn. Em máy này tích hợp 3 chức năng: hàn thì đẹp đỉnh, cắt thì mịn màng, tẩy rỉ thì sạch bong. Đặc biệt, máy hàn laser 1500W Datiso có thể hàn đa dạng vật liệu: nhôm, đồng, sắt, thép, giá cả thì siêu hợp lý. Nếu các bác còn đang sử dụng máy hàn truyền thống thì giờ là lúc nâng cấp để gia tăng hiệu quả công việc, chất lượng sản phẩm và giảm thiểu sai sót. Với các tính năng trên, ai mà không thích? Mà còn lỡ thích rồi thì liên hệ cho em ngay để chốt máy nha.